Okay, so last time what lesson did we learn, everyone? What lesson? Which lesson that we learned? Lần trước chúng ta đã học tiết học gì nào? Listening. Listening, right? And okay, so what is the topic? What was the topic? Even and Yes, can you say it again? Can you say it more louder? I can hear it. even and rule life. Rule life. Okay. What about you, Chami? So which lesson that we have learned last time? Listening. Okay, listening. Yeah, it's very good. So last time we have just learned listening, right? It's about urban and rural life, right? So today, actually, we're gonna learn speaking skill. Okay, we gotta learn speaking skill. And before that, I'm gonna review what have we learned last time. Okay, so I will ask all of you here. Okay, so last time we learned about listening. Okay, what techniques that we have learned last time? Okay, I want everyone to note it down, right? Write in chat box, okay? Write in the chat box. Cái cùng các em viết trong cái phần chat box ấy, một chat box là những cái kỹ thuật nào chúng ta đã học ở phần listening lần trước nha. Okay, mình sẽ nhắn cho một chat box đây. Thì cô sẽ I will gonna write it down here. Okay, so I just posted a question on the chat box. Can you speak? Can you give me some techniques that we have learned in IELTS listening last time? Both Vân Dung and Chami, can you type it in the chat box? So I can check it. Okay, các em có hiểu được cái điều mà cô nói không? Cả Vân Dung và Trà My. Ok, tức là các em cô đã post câu hỏi lên rồi thì em có thể điền vào cái mục chat box đó và đáp án rồi cô sẽ check, right? Okay. Okay, so which techniques that we have learned in IELTS listening last time? Remember, this is like your homework, okay? I posted this as homework last time. Yes, and see Vân Dung answer here. Yes, paraphrase steps to learning and guess the word. Okay, very good. What about Chami? Have you finished your answer? Yes, conditions. You mean conditionals, right? Paraphrasing, very good. And guessing the word. Yes, all of you are correct. Okay, so in more details, I want to ask, is in paraphrasing technique that which ways can we paraphrase? Có những cách nào chúng ta có thể paraphrase nhỉ? Both of you have to answer, okay? You don't need to write in the chat box. You need to answer verbally, okay? I want to ask about Vân Dung, okay? So
which ways can we paraphrase? Okay, so for example, if I paraphrase, I prefer living in the countryside to I am so into the country life. Okay, from that sentence, what do you think that which ways can we paraphrase? Can we paraphrase from verb to noun? Yeah. Yes, we can paraphrase from verb to noun. Can you give me some examples? Em có thể cho cô một ví dụ là mình có thể paraphrase từ động từ sang danh từ như thế nào không? How? For example, okay, I will give you example. Can you paraphrase this sentence? I write it here. My hobby is listening to music. Okay, so how can you how can you paraphrase it? Em sẽ paraphrase câu này như thế nào? My Okay, giờ nếu em can Chami help you? Can Chami help Vân Dung? Chami có thể giúp Vân Dung câu này được không? Nếu như em thì nếu mà em có câu này thì em sẽ paraphrase kiểu như thế nào? How can you paraphrase it? I like listening to music. Yes, very good one and the easiest one, right? I like listening to music. Yes, right. And Vân Dung, when you see this sentence, do you think that what kind of ways can we paraphrase here? Chúng ta đã paraphrase từ cách nào nhỉ? Từ cái my hobby là cái gì nhỉ? Là cái gì nhỉ các em nhỉ? Là sở thích đúng không? Thì sở thích thì mình có thể nó là một cái gì nhỉ? Nó là một từ loại gì? Noun or verb? Noun. Yes, it's noun, right? So we can move it, we can change it by using a verb. It's like, đúng không? Chúng ta chuyển từ danh từ my hobby, paraphrase thành I like. Đó, đúng không? Đó thì có là một cách đúng không? Một cách paraphrase. Đó. And what about this? I will give examples. Okay, so I give you an example here. No one is taller than Nam in this class. So how can we paraphrase it to another sentence that has the same meaning? Anyone? Anyone? Please raise your hand. Okay, Benzo, please. Nam is the tallest in this class. Okay, what about Chami? Do you have any other ideas or you have the same idea? The same idea. Yes, okay, very good. So we can say that paraphrase, Nam is the tallest in his class. So in this way, so do we change it from verb to noun? Yes or no? Trong trường hợp này chúng ta có chuyển từ danh từ sang động từ hay động từ sang danh từ không? No.
Và chúng ta đang dùng cách gì đấy nhỉ? Việc từ so sánh hơn ra so sánh. Yes. What is that in English? Văn Dũng. Ừm, à, Comparative, right? Comparative. And you have used superlatives, right? So in this way, we change the structure, right? We don't change from verb to noun or from noun to verb, right? We change from structures to structure, right? So there are many ways to paraphrase a sentence. As long as it has the same meanings or similar meanings. Remember that. Đấy, mỗi khi không chỉ là phần nói, phần nghe, phần viết thì lúc nào chúng ta cũng cần paraphrase để chúng ta không sẽ tránh được tình trạng bị lặp câu, lặp từ, mà chúng ta có thể làm đa dạng cái cấu trúc. Mà cái phần cấu trúc này là một phần gọi là grammatical range, đúng không? Là một phần rất là quan trọng. Nó sẽ tính xem mình có sử dụng đa dạng cấu trúc hay không. Right? Okay, so remember that. Okay, just remember, use it wisely, and it has to be correct. Okay, do you get it? Do you get it, everyone? Do you understand yeah. it? Yes. Okay, very good. And then we also learned last time, we have also learned some lesson, some vocabulary. Okay, and I will ask you. Okay, so we're gonna have a small games, right? I will tell you the Vietnamese, and you have to tell me the English, that word in English. All right? Okay, everyone, do you get it? Yes. Okay, very good. Okay, I'm gonna tell you Vietnamese first. Cổ đại lâu đời. Ancient. Ancient. What about Chami? Ancient. Okay, very good. And there's one more word that has the same or similar meaning. History. Yes, prehistoric, right? Okay, repeat after me. Ancient. Prehistoric. Okay, prehistoric. Prehistoric, very good. Người dẫn chương trình. Present. Yes. Presenter. What about Văn Dũng? Presenter. Okay, very good. So I think you are very good at pronouncing it. Okay, very good. Presenter. Okay, read after me. Presenter. Presenter. What about phòng kiểm tra, gọi là phòng kiểu quan sát tù nhân ấy ở nhà tù? Guard room. Yes, guard room. Okay. Read more out loud. Guard room. Guard room. Yes, very good. Guard room. Hiện đại ngày nay. Modern day. Yes, Chami, you're very good. Modern day. Okay, so speak after me. Modern day. Modern day. Okay, Văn Dũng, I can see you. I can see Modern you. Mountain. Okay, repeat after me. Modern day. Modern day. Okay, all of you. Modern day. Modern day. Okay, I'm gonna ask you more. Một món hơi. Baggage. Yes, read out loud. I can hear it clearly. Bargain. Yes, very good. Excellent. Bargain. Okay. Bargain. Repeat after me. Bargain. Okay. Và một từ cuối cùng. Gọi là người quản lý trông coi cái bảo tàng. Curator.
Yes, Van Zoom, you're correct this time. Okay. Okay, Chami, please remember this word curator. Okay, curator. Có nghĩa là gì nhỉ? What does that mean? Người quản lý. Người quản lý ở nhà tàng, ở bảo tàng đúng không? Right. Okay, very good. Okay, speak after me, everyone. Repeat after me. Curator, Curator. bargain, Bargain. prehistoric, Register. ancient, Ancient. modern day, Modern day. guard room. Room. Yes. Very good. Oh, one more word. Presenter. Presenter. Okay. Van Zoom, please pay attention. Okay. Van Zoom, can you read the word that we have just spoke? Presenter. Yes, presenter. Okay, please keep in your mind, or else I will call you. Okay, very good. Now I can see that you all have a very good pronunciation of those words. This is thanks to your efforts. Okay, so congratulations. Okay, and that is revision of what we have just learned last time. Now we gotta move to the new section. All right. So last time we learned about listening. All right. So this time we gonna speak more. Okay. What do you think? Which skill we gonna learn today? Yes. Okay. You're very good guessers. So speaking time, guys. So I really hope that at the end of the lesson, I think you can speak like a foreigner, right? Okay, very good. Now I'm gonna share screen. Okay, so can you see it? Everyone, can you see the screen clearly? Yes. Okay, very good. All right, class. So we will still speak about the same topic that we have just learned last time is urban and rural life. All right. Okay. So everyone, before moving to the classes here, to the new lesson here, I'm gonna ask you some few questions. Do you prefer living in a big city or in the countryside? Wenzel, please. Where do you prefer more to live in? Do you prefer living in a big city? Yes. Okay, so why? Because in the big city, there are many. Because it is convenient to me to live in the big city, and it has many Many. I can have more opportunity to improve myself. Yes, right. So you can in the city that's a lot of
chances for you to improve yourself, right? What about you, Chami? Do you prefer living in the urban areas or in the rural areas? For me, love living in a rural. In rural areas? Because in the rural area feel very peaceful. Atmosphere here is good, and I can do many things I like. Okay, so you will say it again. Atmosphere. Atmosphere. Phải là atmosphere nhá, phải là atmosphere. Okay, very good. Yes, because the atmosphere here is real, in rural life is really peaceful, right? It's serene that you can enjoy every tiny things, right? The trees, the breeze, right? The people here are very hospitable. Yes. Yes. For me, I would opt for the urban life because I like the hustle and bustle of the city. Do you know hustle and bustle? Có biết cái cụm từ hustle and bustle không? Hustle and bustle có nghĩa là cái sự bận rộn ấy, busyness. You know, busy. Em biết có biết? You know the busy? It means bận rộn đúng không? Right? So busyness here is a hustle and bustle. It's a noun. Yes, I will write it here. Bustle. Okay. Okay, write it down if you don't know this word. Hustle and bustle, sự bận rộn, right? Okay. The excitement, the dynamics of the urban areas. Okay, the hustle and bustle. So you can use these words to describe the urban areas, the life of the city, to broaden your vocabulary. Okay, everyone? All right. So how you finish the word? Yes. Okay, very good. Now, and that is for the introduction of this topic. Okay, and we were going to complete this IELTS speaking test quiz, right, everyone? And I want all of you here to work in pairs in like 3 minutes, all right, everyone, 3 minutes. And I want all of you to talk out loud, okay? Not chatting, not everything, okay? Speak out loud, discuss like in the real life, and then after like 2-3 minutes, I want all of you to answer after I ask. All right, everyone, so do you understand it? Do you understand what I'm saying? No. Okay, so first, I'm gonna want all of you here to discuss, okay, to discuss, to look at all these questions and discuss, all right, discuss with each other in like 2-3 minutes. Then I will ask all of you and you will answer, okay, everyone? It's clear enough? Tức là thế này, tức là cô sẽ mong các em sẽ đọc qua cả những câu hỏi này và các em sẽ điền đáp án. Thì trước khi điền thì các em sẽ thảo luận với nhau, thảo luận với nhau về đáp án. Đấy, xong rồi các em sẽ đưa ra đáp án. Đó, các em đã hiểu chưa? Ôi slime chạy quá. Really? Yeah. Okay. Em, Trà My có thấy slide không? Thế nhưng mà ở cái phần listening. Thế á? Nó chưa ấn. Đây,
Em đã thấy cái slide mà discuss these questions with a partner chưa? Chưa. Chưa. Okay. Em đã thấy chưa? Vừa thấy sao bây giờ quay lại như đầu rồi. Em có thấy cái đề bài discuss these questions with a partner không? Dạ không. Chưa à? Okay. Okay, I'm gonna Em đã thấy cái slide này chưa? Thấy slide Vâng. Dạ rồi. Okay. Do you can see discuss these questions with a partner chưa? Yes. Okay. So do you understand my instruction? Yes. Okay. Yes. Okay, I want of you here to look at the questions and discuss. Okay, I will give you like right, read this question. Have you finished reading to these two questions? Yes. Okay, I will move towards. Oh, sorry. All right. So the first question, how long does the full speaking test last? What do you think is the answer? B. Okay, so yes, it's correct. It's 11 to 14 minutes, right? So the full speaking test has 3 parts, okay? And it only lasts nearly 15 minutes, all right? So just only 15 minutes. Okay, very good. And the next question is, which part of the test is a two-way discussion with an examiner about abstract issues and ideas? Everyone? What do you think? Part 1. Yes? Yes, can you say it again? Part 1. Part 1. Okay, what about Chami? Part 3. Okay, part 3. Okay, actually the answer is part 3. Very good. Yes, Chami, you're very good. Câu hỏi này là phần nào là cái phần sự gọi là sự trao đổi hai bên với người giám thị về những cái vấn đề nó khá là trừu tượng, đúng không? Thì những câu hỏi này, những câu hỏi trừu tượng này nó sẽ là khá là sâu hơn, và cái này nó sẽ hỏi ví dụ những chủ đề như kiểu về history này, về buildings này, về trees này, về traffic này. Đó thì hai hướng discussion này thì giáo viên người người giám thị sẽ hỏi. Đó, người giám thị sẽ hỏi và chúng ta sẽ trả lời, và người sẽ hỏi nhiều hơn. Đó, cứ hỏi đi hỏi lại xong trả lời, thì đây gọi là two-way discussion. So it is a part 3, right? Part 3 is more difficult than the other parts. Phần 3 là nó phần rất là khó hơn so với hai phần còn lại. Right? Very, very good. And the next question. Next question. I'm going to give you 1 minute. The assessment criteria, fluency, and coherence relates to what, everyone? Have you guys had your answers?
Okay, just think more. Think more. Okay, so what do you think? The criteria, fluency and coherence is related to what? A, B, or C? C. C. Okay, so what do you think C? The flow of your speech and how you connect your ideas. Có nghĩa là gì nhỉ? Ừm, ờ, cái sự kết nối giữa các ý tưởng và ừm, và, và dòng chảy của cái bài nói. Đúng rồi, sự dòng chảy của bài nói và kết nối cái ý tưởng của mình đúng không? Đúng rồi. Very good. Yes. Bởi fluency có nghĩa là gì nhỉ? Các em nhỉ? Fluency tiếng Việt có nghĩa là gì? Đúng vậy. Sự trôi chảy đúng không? Rồi, đúng rồi. Thế còn coherence. What do you think about coherence? Mạch. Đúng rồi. Thì cụm này có nghĩa là sự trôi chảy mạch lạc không? Thì nó đang nói về cái tốc độ nói này, sự kết nối giữa ý tưởng này. Đó, và xem mình có nói có trôi chảy không? Thì đó là những cái mà fluency and coherence nó quan tâm đến. Okay, remember that. And the next question, which part of the test is known as the long term? Everyone? B, part 2. Okay, so why do you think it's part 2? Vì sao em nghĩ phần 2 gọi là phần long term nhỉ? Because in part two, we will speak in 2 minutes. In a 2 minutes, so it's long or short? It's kind of long or short time. Long. Compared to other parts. Yes, it's long, right? Phần 2, đúng rồi, phần 2 nó khá là dài so với những phần khác, cho nên là mình cần phải lưu ý. So in this part, you gonna receive a card. Okay, you're gonna receive a card, and there in the card there is a topic and there are some questions in it. And what you have to do is you have to prepare for about 1 minute. Then after that, you will speak in 2 minutes. Okay, đúng không? Trong phần này chúng ta sẽ nhận được một cái thẻ card về những câu hỏi và những câu hỏi về những cái chủ đề và câu hỏi hoặc câu hỏi gợi ý như kiểu câu hỏi gì nhỉ? Where đúng không? When là lúc nào, who là why đúng không? Đó, thì những câu hỏi thế để giúp mình gợi ý và mở rộng triển khai cái bài nói tốt hơn. And then we will answer it. Đúng không? Chúng ta sẽ trả lời trong 2 phút. Right. Very good. And the final and the next question is, which part of the test are linked by topic or theme? Everyone. B. B, part 1 and part 2. Part 2 and part 3. Oh, C, you mean C? You mean C, right? Yes, part 2 and part 3. Very good. And why do you think so? Because after part 2, the the it, Okay, okay. And tell me, what is your answer here? C. Okay, so what do you think is C?
Because in past one, example will ask about about other topic and other topic. Okay, so all of the part 2 and part 3. So part 2 is based on the topic, right? And part 3, it will dive into the part 2 more detail, right? It will go into the details of the part 2. No. So like for example, if part 2 like describe an amusement park that you have just been to, then in part 3 they will ask you like how does apartment park change in the past and in the future, right? So they will be connected together in terms of the topics. All right, everyone? Yes, very good. And the next is in the assessment criteria, what is indicated by GRA? Okay, I will give you 1 minute. Okay, everyone. So in the assessment criteria, what is indicated by GRA? GRA nó được viết tắt là gì đây nhỉ? Everyone? If you don't know, you can guess. Okay, who has the answer? Who has the answer? Please raise your voice or raise your hands. Okay, just give me an answer. Vân Dung? I think C. C? Okay, what about Chami? C. Okay, so it's all C, right? Okay, very good. Yes, GRA is represented for grammatical range and accuracy. GRA có nghĩa là gì trong tiếng Việt nhỉ? Có nghĩa là gì trong tiếng Việt các em nhỉ? GRA. Grammatical range and accuracy có nghĩa là gì nhỉ? Là biên ngữ pháp và độ chính xác. Đúng rồi, cái sự đa dạng đúng không? Sự đa dạng của cấu trúc ngữ pháp và sự chính xác. Đúng rồi. Very good. What about the second question? Describe the focus of the questions in part 1. It's easy, right? Okay, so what is the answer here? Everyone, please raise your hands. Everyone? A, yes. It's simple general questions, right? Familiar topics, personal focus, very good. Part 1 is usually the easiest part, right? And you just need to answer some simple general questions.
And next, how long do you get to prepare your answer in speaking part 2? How long? 1 minute. Yeah, 1 minute. Very good. And that is the answer. Excellent. Right, and I will ask you about your opinions about what do you think you find the easy or difficult about each part of the speaking test and why? All right, so I will. Okay, so Văn Dũng, what do you find easy about each part or the part 1 of the speaking test? What do you find easy or difficult? I find difficult. I find easy. You find it easy. Why? Why do you think it's easy? Because the question in part 1 is about simple topic and So easy topics, right? That the topics that you can speak easily. What about Chami? About part 2, what do you think you find easy or difficult? I find difficult You find it difficult. Why? because we will talk talk more. We're gonna talk more. I mean, we have to have a deeper discussions. Yes. What about Văn Dũng? What do you think the part 2 is difficult or easy for? I think it's difficult. Yes, I can see that. Very good. And what about part 3? Part 3, everyone, do you think it's easy or difficult? Difficult. Yes, I also think it's very difficult as well. Why? Yes, it's difficult and challenging. Okay, we can use the word challenging instead of difficult. Okay, it is challenging because of what? Theo các em thì phần 3 nó khó hơn, khó nhất nó là vì sao nhỉ? Because it's talk about the abstract topic. Abstract topic. Yes. Yes, it sometimes talk about topics that we never imagined. Like sometimes it's talk about, okay, so do you think historical buildings can be preserved in the future? Or do you think young generations should plant trees more? And so a very difficult question to answer, right? Yes, I think you need to have a realistic or background knowledge to answer these questions, right? So you need to I really hope all of you here, you need to
not just read and do the reading task at home in a Cambridge, because those reading tasks can be very beneficial for you because it has very useful information related to the topics, right? And sometimes you can read news on the global, for example, some websites like billboard or I sometimes watch news on K-pop global to get some not just about information about my favorite boy bands or my favorite girl bands, but also about I can improve, all right, improve my knowledge, my English, thanks to those very detailed newspapers. Yes, so those are very useful for your writing, your speaking. So I think you should note that. Right, very good. Right. Next. Okay, so okay, and this one you are gonna read the questions and you will decide which ones would probably not be asked in the part 1 of speaking test. Okay. I want all of you here to read all the questions here, and you have to decide it whether it's not appropriate or proper for part 1. Okay, and do it in 3 minutes. 3 minutes. All right, and type it in a chat box. All right, do you get it? Okay, very good. Now do it. Do it in 3 minutes. Okay, so have you finished it? Yes. Okay, very good. Okay, and can you type the answers? Which questions here would not be probably asked in part 1? Type it in the chat box. Em nhắn vào cái mục chat box ở cái chỗ thanh công cụ ở dưới ấy.
Đó, em sẽ điền những cái đáp án, những câu hỏi mà em thấy là nó không phù hợp với part 1. Yes, it's 3, 5, and 7. Okay, so all of you here have the same answers. Okay, so let's check. 3, 8, and 5, and 7. Right there. Very good. The 3 here, what are the main issues affecting life in your town? So why do you think this question is not proper for the part 1? Vì sao câu này nó không phù hợp nhỉ? Câu này có nghĩa là gì nhỉ? Vấn đề chỉ ảnh hưởng đến cuộc sống ở thị trấn. So, is this topics simple or more abstract and difficult? Is this question? Yeah, it's difficult, right? So it's really discussed, is really dives into very larger issue. Is affecting life in your town. So it's really not related into like general topics. And so it's not proper, very, very well. And 5, how might overpopulation affect your city life in the future? Yes, it's not proper. Why? Overpopulation là một vấn đề gì nhỉ? Nó khá là trừu tượng, nó khá là sâu rộng. Yes, a very difficult issue to discuss. And number 7, why is it important to look after places of natural beauty? Yes, it's good. It's really good. It's really correct. Because these questions is really you need to answer more. So this question is not proper. Yes, I think everyone is correct in this, but there's also a question that is not proper. Can you guess it? One more question that is not proper for IELTS speaking part 1. Number 2. Okay, so what do you think is number 2? Why, in your opinion? Why is number 2? If you can't say it in English, you can say it in Vietnamese. Because this question is quite is quite abstract. Yes, very good. It's quite abstract. Yes, absolutely. This question is like, if you could choose any country to visit, where would you go? It's like the part 2, right? It's like kind of part 2 question. So it's really not appropriate for the part 1. Yeah. Okay, let's check the answer here. Yes, very good, everyone. Next. Okay, so in this task, you have to listen, all right? You have to listen to 3 candidates, 3 people answering 3 of the questions in exercise 3, okay? So they're gonna listen to those questions here in exercise 3, and you have to listen to three people. And you guys, all of you here, have to find out what does the candidate do wrong or not incorrect. Do you understand? Okay, so what we will do next, the first thing we will listen, and then what would we do? Yes? Yes. We have to point out
phần này các em phải nghe và các em sẽ nốt lại xem là cái người đó có nói gì nó không được hợp, nó không phù hợp, nó không được đúng với cái bài nói của cô ấy hoặc anh ấy nhá. Ok, các em sẽ nghe và các em sẽ cần phải nốt lại nếu như là cô ấy thể hiện chưa được tốt. Đấy. Okay, so listen carefully. Fact 6. Can you hear it? In this first part of the exam, I'd like to ask you some questions about yourself. Let's talk about where you... Các em có nghe được nghe được đoạn video, đoạn tape không? Dạ có. Okay, very good. So we're gonna hear it again. 6. In this first part of the exam, I'd like to ask you some questions about yourself. Let's talk about where you live. Do you live in a house or an apartment? Apartment. It's a small apartment in the center of my hometown, but it's still bigger than the apartment I live in now. My apartment now is just one room, really. I used to live in a huge apartment, but it was my parents' apartment, and it was time for me to go to university. I left, found a place, and that's the apartment where I live now. What do you like about the area where you live? Okay, so that is the first candidate. Now we're gonna listen to the second candidate. Are you ready? Are you ready? Okay, everyone, are you ready? Okay, I'm gonna open it. I used to live in Guangzhou, the capital city of Guangdong province in southeastern China. Once an important stop-off point on the maritime Silk Road, Guangzhou maintains to this day its importance as a major port and transportation hub. Do you often visit parks in your city? Actually, Okay, and this is the third candidate. Actually, I have gone to my local park last week. I've really enjoyed it. I have a friend. He never been to my town. So yesterday, we have decided to go together next week. We will go on next Tuesday, I think. As soon as we will finish class, we will go. Okay, so have you heard it clearly? Have you listened to it clearly? Have you listened to it clearly? Các em có nghe rõ không? No. Really? Không You giỏi lắm. nhỏ á? Ồ, Không ok. giỏi lắm. Nhỏ lắm mà cả Vân Dương với Trà My sao? Cả Trà My thấy nhỏ không? Như nhỏ. Nhỏ. Ok. Hơi nhỏ nhỏ. Right. Okay. Fact 6. In this first part of the exam, I'd like to ask you some questions about yourself. Let's talk about where you live. Do you live in a house or an apartment? Em có nghe rõ hơn không? Hay là vẫn nhỏ thế? Là rõ hơn. Rõ hơn rồi đúng không? Okay. That I will... Apartment. It's a small apartment in the center of my hometown, but it's still bigger than the apartment I live in now. My apartment now is just one room, really. I used to live in a huge apartment,
but it was my parents' apartment, and it was time for me to go to university. I left, found a place, and that's the apartment where I live now. What do you like about the area where you live? Second candidate. I used to live in Guangzhou, the capital city of Guangdong province in southeastern China. Once an important stop-off point on the maritime Silk Road, Guangzhou maintains to this day its importance as a major port and transportation hub. Do you often visit parks in your city? Actually, I have gone to my local park last week. I've really enjoyed it. I have a friend. He never been to my town, so yesterday we have decided to go together next week. We will go on next Tuesday, I think. As soon as we will finish class, we will go. All right, so have you listened to it clearly and noted down? Yes. Okay, so first thing. Okay, what about the first candidate? What do you think? What do you think? Does she do wrong anything? Văn Dũng, please. Okay, so what do you think? What do you think this candidate does this candidate have problems with her speaking? Okay, so in terms of the first criteria that we have learned is fluency and what? Fluency and what? Everyone. Cái gì nhỉ? Cái tiêu chí để chấm đầu tiên là chúng ta đã học fluency and cái gì nhỉ? Fluency and can you... Yes. Là gì nhỉ? Tân Dung nhỉ? Fluency and yes, coherence. Okay, everyone read after me. Coherence. Coherent. Chami, read after me as well. Coherence. Coherence. Okay, very good. Coherence ở đây có nghĩa là gì nhỉ? Cái sự gì nhỉ? Mạch lạc. Lạc, đúng không? Very good. So what about, does this first candidate have any problem with fluency and coherence? What do you think? What do you think? Theo các em thì cái cô đầu tiên này cô thể hiện cái tốc độ nói cô như thế nào? Cô nó có trôi chảy hay không? Rồi có các ý tưởng, có mạch lạc, có liên kết với nhau hay không? In your opinion. Các em đã nốt những cái gì rồi? Theo các em thì cô đầu này có vấn đề gì không? Về fluency and coherence không? Hay là tốc độ của cô kiểu nói phanh phách như kiểu người nước ngoài rồi? Hay là cô nói kiểu vẫn đang hơi hơi ngại ngùng rồi là phải suy nghĩ vậy nên phải ngập ngừng? Theo các em cái nào? Là ngập ngừng đúng không? Vẫn đang bắt đầu đang suy nghĩ từ vựng để đưa ra đúng không? Thế thì cái này câu này là chắc chắn là cái fluency cô này cũng ổn đúng không? Tức là cô vẫn không quá là ngập ngừng quá nhiều nhưng mà cô vẫn nói hơi chậm chậm đúng không? Nên là cô cần phải improve the speech đúng không? Cần phải cải thiện cái tốc độ nói nhiều hơn. Improve the speech or the flow. The flow, cái dòng chuyển, cái giọng nói, cái dòng chảy của bài nói, đúng không? The speed or the flow.
Okay, what about coherence? Các em nghĩ là cô này có những cái ý tưởng cô có liên kết với nhau không? Hay là nó kiểu nó kiểu vẫn hơi sơ sài? Hay là nó vẫn như thế nào theo các em? Trà My, em Vân Dung, em đã nốt rồi đúng không? Thế thì thế cho cô một tí nhận xét nào. Theo các em thì cái ý tưởng có liên kết với nhau hay không? Tức là họ bảo là câu hỏi của họ là gì nhỉ? Lúc đầu là gì? Câu hỏi của họ ấy, lúc đầu họ cô này là câu hỏi gì nhỉ? Thích sống ở nhà hay ở căn hộ hơn? Đúng không? Cô sống ở nhà ở căn hộ thì theo em bài nói cô này nó đã bàn đúng đến cái vấn đề đấy chưa? Đã gọi là đã trả lời đúng trọng tâm cái câu hỏi đấy chưa? Vâng. Rồi đúng không? Đúng rồi, đã trả lời trọng tâm, bởi vì sao là cô này toàn nói về apartment của mình đúng không? Có miêu tả có bao nhiêu phòng, one room apartment đúng không? Và cô này ở phòng của ở phòng ở phòng mình trước có phòng của bố mẹ đúng không? Đó. Thì cô này có bàn đến thì cô này đã chạm đến đúng không? Đã chạm đến, đã nói đúng cái trọng tâm rồi. Thì coherence này thì chắc chắn là cũng đã ổn một phần, nhưng mà nó có nhiều từ nối không, có liên kết với nhau nhiều không, hay là bài nói vẫn đang kiểu vẫn bị gọi là chỉ đưa ra ý kiến thôi, Chưa liên kết được nhiều. chưa có liên kết được nhiều đúng không? Tức là bài nói kiểu giống như kiểu kiểu lớp 7 lớp 8 lớp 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 3 6 7 tuổi ấy. Mới bắt đầu học tiếng Việt đấy đúng không, thì mình chưa có cái từ nối liên kết gì với nhau đúng không, thì bắt đầu mình mới đưa ra những cái ý tưởng mình nghĩ trong đầu thì mình nói ra thôi. Thì cô này cũng nên cần phải gì nhỉ, cải thiện cái gì nhỉ? What does she have to improve? Does she have to add more conjunctions? Conjunctions đây có nghĩa là từ nối. Okay, so does she have to add more conjunctions? Yes or no? Yes. Yes, okay. She has to add more. Need to add more conjunction, right? Okay, what about the second one? The second criteria is là từ vựng đúng không? The next one is vocabulary or the lexical. All right, the lexical one. Okay, so do you think, or the vocab? So do you think okay, so this is the lexical and vocab. What do you think about her vocab? Các em có nhận xét như thế nào về cái vốn từ của cô này? Của cô đầu tiên này. What do you think about it? Does she have a wide range of vocabulary? Or does she has limited vocabulary? Limited vocabulary or a wide range of vocabulary? Vân Dung and Chani. Limited. Yes, limited. Mình đọc là limited nha. Cái trọng âm nó rơi vào meet. Limit. Bởi vì verb mà đúng không? Thì trọng âm nó rơi vào meet. Thì các em nên đọc là limited. Everyone, repeat after me. Limited. Limited. Yes. Limit. Okay, very good. Limited. Không phải limit. Đúng rồi. Limited, right? Limited. And okay, so she had a very limited vocabulary. And what ways? Quầy thể hiện thế nào mà các em nghĩ là quầy ấy? Quầy có ít vốn từ vựng. Con lặp từ. Lặp từ đúng không? Lặp từ gì? So what does she repeat too much? Which word? Vân Dung, please.
Do you think what does she repeat? Cô ấy còn lặp cái gì nhỉ? Lặp từ gì nhỉ? Apartment. Yes, yes, very good. She uses too much apartment. Like I live in this apartment. My apartment is small. It has my apartments had only one room, right? So many apartments in like in a switch, right? Too many, too much apartment. Okay, how can we fix this? Chúng ta có thể sửa như thế nào đây? Chúng ta áp dụng cách gì mà chúng ta đã học lần trước nhỉ? Buổi lần trước nhỉ? Đó là gì nhỉ? Technique gì? Yes, paraphrase. We have to paraphrase what? Các em có thể đổi sang từ khác là gì? What can we paraphrase here? How can we which word can we replace with apartment? Which word we can use instead of apartment? Flat. Yes, very good. Chani, flat, right? Flat. Okay. Or we can use like we can use like to some adjectives, right? Like two floor house, right? Ngôi nhà 2 tầng đúng không? Or like chúng ta có thể đổi thành apartments thành very huge tall building, right? High building, huge high building. Đó, mình có thể đổi thành là một cái gì? Cái tòa nhà rất là cao đúng không? Right? Or we can use reference. We can use reference. Chúng ta có thể đổi những thành là one này, it này, đúng không? Đổi những cái từ đó, đổi thành đại từ nhân xưng it, one, right? So we can say that, well, I live in a very huge apartment. It is so beautiful and so gigantic that it consisted of like 15 floors. Chúng ta sẽ đổi đó, thì bài nói của mình nó sẽ bớt được cái từ apartment, right? Okay, very good. What about the second candidate? What does she? Okay, dựa vào cái này. Okay, trước khi nói về candidate thì chúng ta sẽ nói về criteria thứ hai là grammar, grammatical range. Thế các em thì grammatical range này thì cô này có thể hiện đa dạng cấu trúc ngữ pháp không? Does she have a wide range of grammar? Không. It's no, right? She really has she really doesn't use much grammatical range, right? She only use which tense does she use? Which tense in grammar? Which tense? Cô ấy dùng thì gì nhỉ? Dùng thì hay chỉ dùng đơn giản hay dùng thì gì nhỉ? Yes. What is it in English? It's present, right? Present, only present tense, right? She doesn't use much vocabulary. So too much present tense. So I think what does she have to do is she had to use a variety, right? A variety of tenses, like past simple. She needs to use more. Needs to use more what? Past simple, right? Past simple or future tense, or conditional, like we have just learned, right? Everyone, right? Yes. Yeah, so you need to use more. Các em hãy nhớ là trong cái phần speaking ấy, nếu chúng ta chỉ dùng có một thì
thì cái phần grammatical range này chúng ta sẽ bị điểm rất là thấp. Nó cho thấy là chúng mình kiểu chỉ gọi là không biết sử dụng đa dạng ấy. Mình cần phải sử dụng đa dạng, mình có thể dùng thì quá khứ đơn này, quá khứ hoàn thành tiếp diễn này, rồi thì hiện tại đơn này, thì tiếp diễn, hay là tương lai đơn đó, hay là những câu đảo ngữ, hay là câu conditionals, câu điều kiện đó, miễn sao là mình sử dụng đa dạng đó. Và câu đơn này, câu get này đó, với những cái từ nối kiểu because, hoặc là relative clauses này, which này, where này, đúng không? Mình cần sử dụng đa dạng hơn nữa đó. Tức là ví dụ các em cần nói là ôi mình đã nói những câu nào thì nào nhỉ, thì hiện tại đơn là ok, mình switch sang thì khác luôn. Tức là ví dụ mình đang nói thì hiện tại đơn là mình đang nói về cuộc sống hiện tại của mình nhá, đang hỏi về cuộc sống hiện tại, cuộc sống của mình như thế nào, có vui không, thì mình sẽ bảo là hiện tại mình rất là vui. Thì rồi sau đó mình nói hiện tại rồi mình sang quá khứ của mình đã vui chưa đó. Và quá khứ thì rồi quá khứ sau thì mình sẽ bảo tương lai mình sẽ như thế nào, mình sẽ cải thiện cuộc sống mình như thế nào chẳng hạn đó. Tức là các em sử dụng đa dạng cái cấu trúc ngữ pháp của mình đó. Cứ nhớ là rồi mình sử dụng thì này mãi là mình phải chuyển sang thôi đó. Thì đó là cách các em cải thiện cái grammatical range của mình. Ok, và từ vựng cũng thế, mình cũng cần sử dụng đa dạng, mình không chỉ sử dụng mỗi từ vựng đơn giản nhá. B1 B2 A1 A2 mình cần sử dụng đa dạng hơn, như kiểu mình có thể sử dụng B2 này, C1 này, tuy không cần phải quá nhiều nhá, không cần quá nhiều, mình chỉ cần dùng vài từ C1 thôi, nhưng mà mình cũng cần sử dụng đa dạng hơn A1 B1, tức là nó đa dạng cái level ấy đó. Thì bài nói của mình nó sẽ đa dạng đó, cho thấy là cái mình sử dụng cái tiếng Anh mình khá là tốt, right? Okay, so that is about the first candidate. And what about the second candidate? Did he use a wide range of vocabulary? Good vocabulary? In your yes? Yes or no? Yes or no, everyone? Did he use a wide range of vocabulary? Everyone? Yes or no? Yes. Yes, right. He used a wide range, right? Wide range of vocabulary. Okay, what about coherence, fluency and coherence? Did he speak it fluently? Did he speak fluently? Văn Xúc? No. No? Yes. Oh, okay. So there's two opinions here. All right, so listen carefully. All right, so I will put it here. Track 6. This first part of the exam asks you some. Do you live in a house? It's a small apartment in the center of my hometown, but it's still bigger than the apartment I live in now. My apartment now is just one room, really. I used to live in a huge apartment, but it was my parents' apartment, and it was time for me to go to university. I left, found a place. What do you like about the area where you live? I used to live in Guangzhou, the capital city of Guangdong province in southeastern China. Once an important stop-off point on the maritime Silk Road, Guangzhou maintains to this day its importance as a major port and transportation hub. Okay. Do you often visit parks in? Okay, so after you listened, do you think he speak it? Do you think he speak it fluently? Yes. Yes. Okay, so he speak very fluently, right? So he didn't stop too much. He didn't stutter like so much along the way, along the speech, right? He speak it in a very good flow, great flow, right? Very good flow. But does his answer connect to the question?
Yes or Yeah. no? Why? Yeah. Trả lời No relation to the question. Why? Why? Chami? trả lời như học thuộc. Yes. Yes. Anh thấy trả lời như thế nào nhỉ? Có liên quan câu hỏi là gì nhỉ? Câu hỏi của anh ấy là gì nhỉ? Vân Dung nhỉ? Ừ. Câu hỏi của anh ấy nhận được là gì? Là gì nhỉ? Là bạn có enjoy đúng không? Cái không khí, cái nơi mình ở đúng không? Enjoy the area that you live. Bạn có enjoy cái khoảnh khắc bạn sống ở đấy đúng không? Thì anh ấy lại trả lời là gì nhỉ? What did he say? What did he say? Anh ấy nói gì nhỉ? Anh ấy có nói về ấy không? Anh nó có nói về cái niềm vui không? Đúng. Có hay không? Yes or no? No. No. So what did he say after we listen? Okay, so listen carefully again. Đấy, Your city. Its importance as a major port and transport maintains to this day an important stop-off point in southeastern China. Live in Guangzhou, the capital. What do you like about the area where you live? I used to live in Guangzhou, the capital city of Guangdong province in southeastern China. Once an important stop-off point on the maritime Silk Road, Guangzhou maintains to this day its importance as a major port and transportation hub. do you listen? Do you often visit parks in your city? Actually, Can you listen to it? Yeah. Okay, so what does he say? What did he say? It connects. What did he say? Anh ấy đã nói gì nhỉ? Anh ấy nói về Anh ấy đã nói về anh ấy hình như không nói về cái điều mình thích ở mình sống đúng không? Anh ấy chỉ bảo là wow, anh ấy đang sống ở Quảng Châu đúng không? Và đây là một nơi được coi là rất là quan trọng đúng không? Bởi vì nó là một vị trí chính giữa luôn, chính giữa của cả nước đó, nó gồm nhiều lịch sử các thứ đúng không? Thì anh ấy không nói về cái sự yêu thích hay niềm gì yêu thích ở nơi anh ấy, mà anh ấy chỉ anh kiểu nói về sự quan trọng thôi đúng không? So does it relate to the question? Anh ấy đã đạt target về cái fluency and coherence chưa? Yes. Chưa đúng không? Right, so no. So remember, if even you have a wide range, a good vocabulary, if you used like diverse grammatical ranges, but your answer doesn't relate to the question, your answer is still like only 0 to 1. Right? If the ladder of the grades is 10, you only get only 4. Right? Okay. So remember, you need your answer to relate to the question first. Then you focus on the grammar, your vocab. All right? Remember that. Nhớ kỹ nhá. Các em luôn phải trả lời đúng trọng tâm câu hỏi. Bởi vì khi mà trả lời đúng trọng tâm thì lúc đấy nó mới chấm điểm được. Còn khi mà các em đã trả lời lạc đế thì chắc chắn sẽ trừ rất là nhiều, trừ một nửa số điểm luôn. Đó, trừ một nửa số điểm, nên là hãy nhớ kỹ ở đấy. Right. Okay, very good. And mặc dù là vẫn có thể tính những cái khía cạnh khác như kiểu từ vựng với ngôn ngữ, với ngữ pháp, nhưng mà cái quan trọng nội dung ấy nó sẽ bị trừ rất là nhiều. Right.
Đó, cho nên là phần nào nó cũng rất là quan trọng, nhưng mà quan trọng nhất là phần phải trả lời đúng trọng tâm. Yes. All right, and okay, so that is the second candidate. All right, and we're gonna move on to the next part. Okay, so I'm gonna erase here. Okay, everyone, can you see on the slide? Yes. Okay, Yes. so what do you think, which part 2 card is an accurate example of what you would be given in the IELTS test? Which card is the most appropriate in the IELTS speaking test? What do you think? Okay, so what do you think? Which card? Card nào nó sẽ ấy nhỉ? Nó sẽ đúng nhỉ? Ấy. What about you, Chami? Do you have the same opinion? C. C. Oh, okay. So there are two different opinions here. Why? Why do you think it's C? Chami, what do you think is C? Em thì vì sao nó lại C? Hay là em chọn vì em thấy hợp lý thôi? Hợp lý. Em thấy hợp lý thôi à? Tức là mình cũng không biết là rõ là cái nào nó đúng không? Nhưng mình thấy hợp lý thì mình ấy đúng không? Dạ. How Văn Dũng? What do you think you choose A? What do you think is A? Vì sao em nghĩ là A nhỉ? Thẻ card A nhỉ? Hay em cũng giống như Trà My là em thấy hợp lý để em chọn thôi. Yes. Okay. So both of you think is appropriate for the IELTS speaking test. Not because of is not considering all of the is questions. Okay, giờ mình sẽ phân biệt nhá. Theo em thì phần 2 câu hỏi nó có khó so với câu hỏi thứ 3 không? Do you think the suggestion question here in a part 2 task card is more difficult or the same or the less difficult than the part 3 questions? Less difficult. Oh, it's difficult. Okay. It's more difficult or less difficult? Less difficult. Do you think so, Chami? Less difficult. Okay, so now you look at the card C. Do you think if the session question here is difficult? Yes. Yeah, it's very difficult, right? Explain what is being done to maintain this an area of outstanding natural beauty. This question is like part 3, right? Câu hỏi này là câu hỏi thứ bắt 3 rồi, không phải bắt 2 nữa các em ạ. Đúng không? Đó, cho nên là đáp án đúng phải là gì nhỉ? The best answer is, the correct answer is A. A, right? The suggestions here are correct. They are not too easy. They are not too difficult compared to C. And the card B, they have only one suggestion question. So this is too little, right? Okay, so the number the answer is card A, right? Okay, very good. Yes, okay. And now listen to an answer to the task card in exercise 5. And you have to think, does this candidate cover all the prompts in equal detail? Okay. Em sẽ nghe một đáp án
cho cái task lúc nãy. Ok, nếu em không nhớ thì để các em có nhớ không? Task này. Describe a rural town that you plan to visit in the future. And you should say where the town is, when you would like to go, and who you would go with. And explain what you would like to do there. Các em nhớ đã nắm rõ cái card này chưa? Do you get it? Okay, very good. All right, now we move to this. Okay, so you will listen to answer to this third card. All right, em sẽ nghe đáp án cho cái card này và xem là cái người này có đã trả lời cho hết những cái vấn đề, những cái criteria chúng ta đã bàn chưa, về mặt chi tiết chưa. Right? Okay, listen carefully. Track 7. So, I'm going to tell you about a town in the Lake District, which is a beautiful region in the northwest of England, pretty close to the border of Scotland. There are dozens of fantastic little villages and towns there, but the one that tops the rest is called Windermere. It sits on a huge lake and is surrounded by hills, trees, and rocks. I've been lots of times already, and I can't wait to go back. As soon as I finish the second semester at university, I'm going to head up there again. Being far up in the north, as you can imagine, it can get pretty cold in Windermere, particularly in winter. Too cold for some. Having said that, there's a real stark beauty to the town at that time, when your breath comes out like mist and the streets get white with the snow that falls. Summer is the opposite extreme. It can actually get pretty warm, comfortable enough to wear just a t-shirt and shorts. But if you wanted to visit at that time, you'd have to get yourself prepared for all the tourists. Other times, autumn is pretty, I've been told, but I tend to visit in spring. I go every year. Just me. I have to say that I generally prefer not to go with anyone else. For one thing, you can make friends really easily if you stay in a hostel. There are young people from all over the world who make it their mission to spend a few days or a week there. As I say, it's an ideal place to go hiking or hill walking, so that's the priority for me and for hundreds of others. There's also a really interesting variety of independent local shops, selling everything from cheap souvenirs to galleries full of extremely expensive art. When I go back, I'm going to do what I always do. Browse through the shops after a long day walking in the countryside. Okay, so that is the answer. So do you think does this candidate cover all the prompts or the criteria that we have mentioned in equal detail? Anh ấy đã cover hết những cái câu hỏi gợi ý, đã trả lời hết những câu hỏi gợi ý chưa? Theo các em? Yes, right? He really covered all the prompts, right? Like where, when, who, right? So he explained why he enjoyed it, right? Very good. So this is the answer. Yes, the candidates talk about 4 points and he explored 3 of them in some details. He also used a good range of vocab, right, and grammar, and the answer was very good. And it is not important about the third prompt, and he decided to spend more time on his points. He felt he could expand more easily and more detail. Okay, so we should cover. Trong cái phần này thì ông ấy đã trả lời được cả 4 phần đúng không? Thì nhưng mà chỉ có 3 câu hỏi là ông ấy đã mở rộng thêm, trả lời sâu thêm. Đó. Và cái quan trọng ấy không phải là các em trả lời bao nhiêu. Cái quan trọng là các em có thể thấy là ông ấy đã có trả lời một cách fluently không? Did he answer fluently?
Yes. Yes. So what the prompts here is trying to help you to answer, right? And so you don't need to depend answering all of them. You can answer 3 or 4 of them, or maybe 2, and you can expand more. What it means, what is the purpose here is you have to answer fluently and coherently. That is the purpose of the prompts. Cái quan trọng là em nói không cần trả lời hết nội dung đâu. Các em chỉ cần trả lời nó mạch lạc, đầy đủ, nói được. Okay. And next. Okay, let me see. So I think we're gonna listen to this, and you have to listen to a candidate. Okay, listen to a candidate giving a good answers to part 3 questions, and for each answer here, you have to choose the corresponding question. All right, and write the letter A, B, C, D here in this answer. Okay, everyone, do you get it? Yes. Okay, very good. Track 8. Answer 1. For a number of reasons. Often I think because they are exhausted. Capital cities in particular can be very demanding places to live. The noise, the traffic, the cost of living. And people often grow tired of all that. It's just too over the top for some. They start to feel drawn to the peace and quiet that rural life might be able to give them. Generally speaking, though, I do think that it's the case that younger people, people like me, are more drawn to that vibrant city lifestyle. As soon as you get older and have a family, you start thinking it's time to move. Answer 2. Well, one possibility that I can foresee is that Okay, so number 1 is D. D. It's D, right? Okay, right, very good. Cô ấy đã nói về why do people decide to move from the city to the countryside? It's the reason, right? Okay, very good. It's D. things will keep getting taller and taller. This has been going on for some time all over the world, and so many people now are moving to the city. Unless this changes, we're going to need more and more homes for everyone. We might even see a 500-story skyscraper one day. That might sound ridiculous now, but cities are likely to keep expanding at the rate they are currently. So there will be no other option that I can think of. Oh, I think that would be a bit of a disaster, to be honest. Insisting that everyone uses public transport could create more problems than currently exist. Fine, if you were just visiting the city, it probably wouldn't bother you too much. But if you were a resident there, then again, the streets would be safer for pedestrians, and it might do something about the levels of pollution. I do think it is bound to happen, to be honest. So as long as people are happy to use buses and bikes instead of their cars, life will continue as normal. Answer 4. I can understand. Okay, so what did he say? Answer the question? Which question does she answer? Ở phần này thì cô ấy trả lời câu hỏi gì nhỉ? Theo các em. Which question answer? Số E. B? E. E? Overpopulation? Yes. Overpopulation.
Okay. So why do you think it's is E? Theo nghĩ vì sao là Y nhỉ? Cô ấy trả lời như thế nào? What does she mention? Cô ấy trả lời như thế nào? Vì sao là nó là Y? Vì sao là nó lại là sự gọi là sự overpopulation, cái gọi là gì nhỉ? Sự đông đúc nó ảnh hưởng đến cuộc sống của thành phố nhỉ? Theo em, theo Vân Dung thì sao? Theo em thì câu hỏi đáp án là E hay là đáp án nào khác? Ừ. Is E too? Okay, so can you explain why? Tại vì sao lại đáp án E nhỉ? Thích câu này đáp án đúng là đúng rồi, thực chất đáp án đúng nó là E. Nhưng mà vì sao là E nhỉ? Đáp án đúng là E rồi, nhưng mà vì sao là E? Okay, so this okay, let's hear it again. Create more problems than insisting that everyone uses public transport could create more be a bit of a disaster to be think of. Answer 3. Oh, I think that would be a bit of a disaster, to be honest. Insisting that everyone uses public transport could create more problems than currently exist. Fine, we're going to need more and more homes for everyone. We might even see a 500-story skyscraper one day. That might sound ridiculous. Unless this changes, we're going to need more and more homes for everyone. We might even see a 500-story skyscraper one day. That might sound ridiculous now, but cities are likely to keep expanding at the rate they are currently. So there will be no other option that I can think of. Cô ấy bảo là nếu gì nhỉ? Cô ấy bảo là sao nhỉ? So what did she mention? Nếu dân số tăng lên thì cần nhiều nhà hơn. Có nhiều nhà hơn đúng không? Yes, so if city is still growing, right? Nếu và tiếp tục tăng thế này thì chỉ có thể là đáp án option của tôi như thế thôi đúng không? Alright, very good. Okay, so we just answered. Chúng ta sẽ nghe bài này để chúng ta hiểu là cần phải trả lời đúng câu hỏi. Đó, right? Okay, so and these are the answer left. Next. Okay, and in this question, in this you have to choose from the list. Choose from A to A, B, C, D, E to those in the other table. Các em phải nối xem những câu hỏi này là sẽ có nhằm mục đích gì. Alright. Okay, so for the first question, if private cars were completely banned from the most overcrowded cities, what might happen? Câu này nó sẽ dùng với mục đích gì đây nhỉ? Thế các em, which purpose? Vân Dung and Chami. So for the A, which will it be? Prediction, compare, contrast, or consider a hypothetical situation?
or analyze past and present? East. Consider hypothetical Hypothetical situation có nghĩa là gì nhỉ? tình huống giả định. Okay, tình huống giả định đúng không? Đúng rồi. And very good. And the next B, how was family life different before transport links connected most towns and cities? Với câu này sao? What about Chami? What do you think? Five, analyze past and present. Yes, analyze past and present. Very good. And what about D? Why people decide to move from a city to the countryside? Yes. What is the answer here? Compare and contrast. Compare and contrast. Okay. For the question D here, D here is compare contrast. Compare contrast. Câu này có nghĩa là gì? Vì sao một số người lại di chuyển từ thành phố đến nông thôn nhỉ? Câu này thì nếu mà theo các em thì câu này là chọn gì? Nêu cái gì nhỉ? Cái câu này để trả lời cái gì đây? Là make a prediction, compare contrast, cause and effect hay past and present. To get cause and effect. Yes, very good. Cause and effect, right? Because we have why here. Hỏi lý do đúng không? Thì lý do đây chính là cause and effect, đúng không? Sau này mình sẽ đưa ra thêm mấy ảnh hưởng. Okay, and number the question E, how might overpopulation affect city life in the future? Theo các em, for this question, which purpose it is? Make a prediction. Yes, make a prediction. Because in the future, right, we have to guess. Very good. Okay. Okay, so and let me see. And we will do it quickly for this exercise because it's easy. Number one, you have to read these comments on the candidates and you have to write the correct marking criteria. Okay, fluency and coherence, lexical resource, grammatical range, GRA, and pronunciation, P. Okay, so for this first one, what do you think? The criteria here. Pronunciation. Yes, pronunciation. Very good. It's P. And what about number two? Number two. GRA. Very good. Use a good range of structures, right? What about three? Is fluency and coherence. What about four? Number four. GRA. GRA or grammatical range. Yes, correct. Number five. What about number five? LR. Yes. LR. LR. Yes, let's go resorts. Correct. Number six. FC. FC. Yes. Okay. Yes, good. FC. What about seven? Number seven. FC. Yes, FC. Okay. Fluency, right? Very good. Oh, it's actually
P, pronunciation. Vì sao nhỉ? Vì sao là pronunciation mà không phải là FP, FC nhỉ? Thực ra FC này nó là tốc độ sự trôi chảy, liên kết. Còn để mà bạn là có thể nghe hiểu được ấy thì nó cũng có thể là FC mà nhưng mà trong trường hợp này nó cũng là P. Right? So you have to include both pronunciation and fluency and coherence. Okay, very good. And number 8. Number 8, everyone. LR. Yeah, LR. Yes, lexical, right? Very good. Excellent, everyone. Okay, so we can pass this. Okay, in this part 1 section earlier, this candidate gave a weak answer here. It included the sentence, as soon as we will finish class, we will go. Thế em thì câu này nó có được vì sao là câu này nó không đúng nhỉ? Why this is incorrect? Everyone. Sai ngữ pháp. Yes? Sai ngữ pháp. Okay, sai ngữ pháp đúng không? Sai ở đâu nhỉ? Why? Okay, can you say speak it in English? So why the sentence is incorrect in grammar? The sentence is we will finish class. We will finish class. Okay, how can we fix this? We finish class. Chúng ta sẽ đổi thành gì nhỉ? We finish class. Yes, we finish class. Why? Why we fix change into we finish class but not we will? Why? Because this is a present simple. Because it's a present simple. Present simple. Okay. So everyone, which clause, which sentence here, which type of sentence here? Đây là câu gì đấy nhỉ? Mà chúng ta đã học nhỉ? Là câu gì đây? Soon as. Yes, conditionals đúng không? Đây là câu loại điều kiện. Mà câu loại điều kiện thì chúng ta đã học ngữ pháp là gì nhỉ? Chúng ta đã học câu ngữ pháp là gì? Conditionals là gì? Structure của nó là gì nhỉ? Đầu tiên là gì? If đúng không? If cộng với gì nữa? Present simple. If hoặc là as soon as hoặc là gì nhỉ? Ngoài as soon as ra với if ra còn gì nữa nhỉ? Pro gì nhỉ? Provided that, right? Provided that, đúng không? Đó, thì có đến những cụm khác nữa, right? Cộng với gì nhỉ? Present simple. Yes, present simple, very good. And sau đấy là gì nhỉ? Dấu phẩy gì nữa? Yes. Future. Future. Oh, future. Yes. And what future is will đúng không? Đây là future, đây là will. Will cộng với gì nhỉ? Verb như thế nào? Number. Yes, verb there, right? All right, very good. So this is tense, right? So this is incorrect. It's incorrect because it has to be present simple. Very good. Right? Okay. Okay, so now complete the sentences here with the future time phrases from the box. All right. Okay, the first sentence is I'll give you 1 minute, okay? 1 minute for a question. One minute.
You can do if you finish sentence A, you can do the other sentences. Okay, have you finished it? Em đã xong chưa? Anh Dung and Chami đã xong chưa? Okay, so we will do it together. Okay. Okay, the first question. People are happy to use buses and bikes instead of the cars. Life continues normal. Okay. Chami, can you do this question? As long as. Yes, as long as. Em chọn as long as đúng không? Why? Vì sao em chọn as long as? Hợp lý à? Thấy hợp lý đúng không? Okay, okay. So the answer is yes, very good. The answer is as long as. As long as people are happy to use buses and bikes instead of the cars. Life continues normal. Đúng rồi. What about Văn Dũng, the second one? What do you think? The answer here. By the time. Có nghĩa là gì nhỉ? Cho đến khi mà tôi đã trở thành là một phụ huynh đúng không? Ông bà lớn tuổi đúng không? Thì tôi nghĩ là nó sẽ khác biệt đúng không? Right. Very good. What about Chami, number C? The C one. Providing that. Providing that. Okay. Yes, very good. Is providing that. And number D, Văn Dũng, please. Number 4, D. Yes. Unless, okay, unless you get older and have a family. Oh, actually, this is as soon as. Vì sao? Thực ra câu này là as soon as vì sao nhỉ? Nếu mà là unless ấy, nếu mà unless you get older, khi bạn càng ngày lớn dần và bạn có gia đình thì bạn sẽ nghĩ rằng đây là thời gian để di chuyển. Thì cái này nó sẽ hợp lý hơn đúng không? Nếu mà unless nhá, unless nó đi về một cụm gì đấy thì ví dụ như là các bạn thế này, unless kiểu nó sẽ kiểu gọi là ngược lại ấy. Unless you go to school, you get up early, you won't go to school on time. Nếu như bạn không đi ngủ và không dậy sớm thì chắc chắn bạn sẽ không đi học đến đúng giờ được. Đó thì unless nó cũng vậy. Thì cái này nó phải là nếu mà unless phải là unless you are you are young and you don't have family, you start thinking it's time to move. Thì mới là unless, right? Còn as soon as là ngay khi cái gì đấy, tức là ngay khi mà bạn lớn hơn và bạn có gia đình thì bạn mới nghĩ đến thời điểm để di chuyển, có thể chuyển ra ở riêng ấy. Đó, it's move như là có nghĩa là chuyển ra ở riêng. Sau trong trường hợp này chúng ta sẽ dùng as soon as. What about E? Chami, what do you think about E? Unless it changes, right? Because this only answer, right? Đúng rồi. This
unless this changes, chúng ta sẽ, nếu mà nó không thay đổi thì chúng ta sẽ cần rất nhiều gia đình, ngôi nhà cho mọi người. Right, đúng rồi. Very good. Alright. Okay, so okay, we can pass this. Okay, so this time you're gonna listen again and put a circle around the stress labels. Is in sentence. Trong cái phần này thì chúng ta sẽ nghe và chúng ta sẽ xác nhận là cái đoạn nào, từ nào là mình sẽ nhấn mạnh. Right? Okay, so please listen carefully. Track 9. A. As long as people are happy to use buses and bikes instead of their cars, life will continue as normal. B. Ấy thì em có thấy không? Các em có thấy là nó nhấn mạnh đâu? Can you see it? Right? So it stresses on long, people, happy, buses, bikes, life, will, and normal. Thì đây nó thường nhấn mạnh cái gì đấy nhỉ? Thường nhấn mạnh cái gì đây? Thế các em, how does it stressed? Thế Văn Dung, Trà My, nó nhấn mạnh ở những cái gì đây? People and buses and bikes, nó là gì nhỉ? Nó là cái gì nhỉ? Nó là từ loại gì? Nó là từ loại động từ hay là danh từ hay tính từ? Danh từ. Bikes and buses, nó là danh từ đúng không? Long này tính từ này, và chúng ta sẽ có những trợ động từ nhiều will và s thì nó sẽ nhấn mạnh. Đó, right? Okay, so we gotta listen and you will need to know which words need to be stressed. Okay, listen it. By the time I'm a grandparent, I think it will be even more different. C. Providing I make enough money, I'll definitely be on a top floor myself one day. D. As soon as you get older and have a family, you start thinking it's time to move. E. Unless this changes, we're going to need more and more homes for everyone. Okay, so for the question, for the B, sentence B, which words do you think needs to be stressed? Em nghĩ là sẽ có những từ nào nó sẽ cần phải nhấn mạnh nhỉ? By, right? Okay, time. By the time. Anything else? Grandparent. Grandparents, very good. Different. Difference. Okay. Okay, so let's check the answer here. Yes, time. Yes, grandparents. Oh, so you will also need to stress on think, I think. More. Yes, more. Okay. So in this class, you need to stress on think and more. Em sẽ cần phải nhấn mạnh ở think, kiểu tôi nghĩ rằng. Mình cần nhấn mạnh I think and even more, kiểu so sánh ấy. Cho chỗ này là dùng cấu trúc cho so sánh, cho nên là mình phải nhấn mạnh. Right? What about Chami? What about numbers C? For the question C. Providing. Oh, providing. And? Money. Okay, money. And? Top. Top. Is the end? Is that? Myself. Okay, myself. Okay. Yes, seems like this will be stressed. But let's see the answer if it's true or not.
Yes, you will stress on providing money as well. And you also need to definitely, you also need to stress on this word, definitely. Yes, top floor. And myself, very good. Okay, so you need to stress on these words to make your sentence attractive. Chúng ta cần phải nhấn mạnh ấy, nhấn mạnh những từ mà chúng ta có thể sử dụng, ví dụ như nhấn mạnh ở ngữ pháp này, những cái trạng từ này, hay là những cái tính từ, những cái từ nào nó quan trọng ấy, những kiểu keywords ấy, đó, đúng không? Okay, very good. Đó, thì đấy là phần bài đấy nhá. Okay, very good. Okay, so we're gonna practice part 1 and practice for a few minutes before we're ending the classes. All right, everyone. Chúng ta sẽ luyện tập một tí nhé. Okay. So think about you would answer these part 1 questions, okay, and then ask and answer them with a partner. In your city, what do you usually do at the weekend? When you're last in the countryside, who do you go with? Okay, so I will ask each of you here. Tell me, please. In your city, what do you usually do at the weekend? Well, in my city, I usually do many things at the weekend. I go to the cinema with my friend, and sometimes I go to the market with my mother. Okay, very good. What about Vân Dung? When you were last in the countryside, who do you go with and why? I were in the countryside last month. I go with my parents to visit my grandmother. We were happy when we had a meal with my grandmother. Okay. So now I will give you some comments, alright? Tôi sẽ có một số nhận xét cho cả Trà My và Vân Dung. Với câu hỏi của Trà My thì cũng có để hỏi đúng không? Em ở trong thành phố thì em đã thường làm gì vào cuối tuần đúng không? Đó. Thì Trà My cũng trả lời được những cái về phần từ vựng thì em cũng có đưa ra những cái từ vựng đúng không? Những cái từ vựng liên quan chủ đề, những cái hoạt động ở the weekend. Ví dụ như kiểu go to the cinema with my friends and sometimes go to the market with my mother. Đấy, thì ngữ pháp của em cũng có hầu hết sử dụng thì hiện tại đơn. Thì cũng ok rồi. Em cũng tuy nhiên thì mình cũng cần phải sử dụng nhiều từ nối hơn nữa nhá. Cô thấy là em vẫn chưa sử dụng nhiều từ nối lắm. Đó, thì mình cần sử dụng nhiều từ nối hơn, ví dụ như kiểu because này, hoặc là although, hoặc là sometimes, hoặc là if, as soon as. Đó, mình cần phải sử dụng nhiều đa dạng cấu trúc hơn nữa nhá. Đó, và cần ví dụ chú ý cấu trúc I go to the market chứ không phải là I am go to the market nha. Ok, cho Mỹ. Còn lại thì về phần flow nói chuyện thì có thấy là trả lời thì em thể hiện khá là ổn rồi. Đó, mình cần chỉ cần sử dụng đa dạng cấu trúc hơn nữa nhá. Với sử dụng vài từ vựng nó paraphrase hơn nữa một chút nữa được.
Còn về phần Vân Dung thì cô thấy là em có trả lời được, cũng đưa ra những cái từ vựng liên quan đến chủ đề. Tuy nhiên thì từ vựng của mình vẫn hơi bị hạn chế. Đó thì mình cần sử dụng, ví dụ như là khi mà bạn câu này hỏi là em đã ở countryside đúng không? Em đã đi đâu, đi với ai? Thì thay vì mình chỉ bảo mỗi countryside thì mình sẽ áp dụng cái paraphrase đúng không? Mình sẽ dùng technique paraphrase. Ấy, ví dụ when I was in the rural areas, when I was in my hometown, đúng không? When I was in my hometown, I visited my grandmother. Thì trong trường hợp này thì nó phải là thì quá khứ, nhưng mà có thể thấy Vân Dung này hay sử dụng thì hiện tại đơn, tức là em sử dụng thì em có sử dụng những cái từ như ở last month đúng không? Đó thì mình cũng có sử dụng ở những cái thời điểm của quá khứ, nhưng mà cái thì mình dùng ấy nó lại ở thì hiện tại đơn, nên là phải chú ý nhá, cẩn thận nhá, cẩn thận khi mà mình đã sử dụng trả lời thì quá khứ thì nên đồng điệu tất cả cỡ quá khứ luôn. Thì mình nên nói là I went with my parents to visit my grandmother. Đó, and we were so happy, elated. Elated là nó sẽ bằng từ happy. Mình sử dụng những cái từ nó đa dạng hơn, nó level cao hơn, để bài nói của mình nó sẽ thu hút hơn nhiều. Đó thì đó là các em đã cảm thấy là mình cần phải cải thiện những điều gì hơn chưa? Rồi. Okay, so improve on that, right? Grammar, vocabulary, cohesion, thêm một số từ nối nữa như kiểu đó. Và đặc biệt là phải trả lời đúng gì nhỉ? Đúng cái gì nhỉ? Trọng tâm. Đúng rồi, đúng trọng tâm. Quá rồi, quá rồi, nhớ quá rồi. Đó thì cái điều cần phải nhớ nhá. Đấy thì đó là một phần. Còn cái này nhá, cái này thì phần bài 17 và bài 18 này thì các em sẽ chụp lại được không? Các em chụp lại được không? Chụp lại nhá. Chụp lại rồi cái này mình sẽ làm thành bài tập về nhà nhá. Được không? Các em sẽ chuẩn bị ở nhà bài task 2, task 3, rồi em sẽ quay video lại với nói nhá. Record, có thể record âm thanh hoặc là quay video càng tốt nhá, để cô có thể thấy được cái gương mặt, cái facial impressions của mình như thế nào. Alright, so remember, so that is your homework, right? Okay, and that is the end of the speaking IELTS lesson today. Ok, các em có thể chụp luôn cả bài 18 đó nhé, cái slide này nhé. Chụp luôn không? Đã chụp chưa? Rồi. Okay. And so thank you very much for your participation and your attitude. Và cảm ơn Vân Dung và Trà My rất là nhiều vì mặc dù đã học 2 tiếng khá là dài, nhưng mà các em luôn phát biểu và đưa trả lời. Ok, hôm nay cô thấy là Vân Dung và Trà My đã trả lời nói tiếng Anh nhiều hơn, tiến bộ hơn nhiều hơn rồi đấy. Ok, chỉ cần nhớ là hôm nay chúng ta đã học được cái gì nhỉ? Vân Dung and Trà My, what did we learn today? What have we learned today? What have we learned today? We learn to speak. Speak. Yes, we learn to speak, of course, because it's speaking test, it's speaking lesson, right? Chúng ta đã học nói đúng không? Chắc chắn là chúng ta sẽ phải nói rồi. Nói gì ấy nhỉ? Chúng ta đã học về cái gì nhỉ? Fluency. Hmm? Fluency. Fluency. Okay, so what are the 4 criteria in IELTS speaking? Okay, who got 4 correct? Let's see who's got 4 correct. Vân Dung nào, em thử nói xem 4 cái criteria mà chúng ta đã học về IELTS speaking là gì nhỉ? 4 criteria chấm điểm là gì nhỉ? 4 tiêu chí chấm điểm là gì nhỉ? Đầu tiên là gì? Fluency and coherence. Coherence nhá, coherence. Here, Okay, second. grammar, reach and Range. Grammatical range and accuracy. GRA, các em có thể nhớ viết tắt của nó, GRA đúng không? Cái đầu tiên là FC đúng không? Ok, FC kiểu câu lạc bộ đúng không?
Okay, and GRA. But what about number third, Jamie? The third one, criteria. Pronunciation. Pronunciation? Pronunciation is the fourth. Là cái cuối rồi. Cái thứ ba là gì nhỉ? Lexical result. Yes, lexical resource. Okay, very good. LAMP, right? Okay, very good. And that is 4 techniques, 4 criteria. Okay, everyone, goodbye. So have a good night, and I really hope you remember the lesson that we have learned. Bye bye. Goodbye. Goodbye. Okay, you can out now.